Nay thì mình lại chuẩn bị một quyển sách này. Quyển sách. Nay thì chắc là mình sẽ có một trò nói chung là cực kỳ là hay. Đấy. Cực kỳ là hay luôn. Bây giờ thì mình sẽ làm 10 cái máy bay đại bác, thì mình lên trên trần nhà mình phi. Ok. 10 máy bay khổng lồ to nha. Xem nó thế nào. Ok. Bây giờ thì sẽ đến công đoạn tiếp theo, đó là gấp. Công đoạn gấp nha. Mình sẽ gấp theo cái kiểu này. Kiểu đặc biệt luôn, chưa bạn nào đã từng làm. Để cho anh em có thể thấy là sức mạnh khủng khiếp của chiếc máy bay này của mình. Quả máy bay dị nhất mọi thời đại đấy. Ok. Tiếp theo, cái thứ hai nha.
Ok, xong. Đấy chính là 10 cái máy bay đại bác của mình. Và tí thì mình sẽ lên trên kia và mình sẽ phi. Ok. Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Ok, bây giờ mình sẽ ra kia và phi thôi. Cho em nó đi sang nước ngoài xem là em nó sẽ đi đến nước nào. Chắc là đi đến châu Âu hoặc là châu Mỹ. Đấy. Mong là sẽ được như thế, ok nhá.